Vào sáng ngày 17 tháng 11 năm 1992, tại Viện Khoa học Vật lý Hà Nội, một sai lầm nhỏ đã dẫn đến thảm kịch bức xạ kinh hoàng. Không tiếng nổ, không khói bụi, không một dấu hiệu cảnh báo. Nhưng trong căn phòng thí nghiệm tĩnh lặng ấy, một tai họa vô tình đã giáng xuống. Đây được mệnh danh là tai nạn hạt nhân chấn động nhất Việt Nam. Nhưng mà tuyệt nhiên trừ những thông tin nước ngoài về tên gọi là Hà Nội Incident, bạn sẽ không thể nào tìm thấy bất kỳ bài báo, video hay là thông tin tiếng Việt nào về sự cố hạt nhân này. Bạn nghĩ rằng có sự bí ẩn nào đó ở đây hay không? Một nhà khoa học dày dặn kinh nghiệm bước vào phòng thí nghiệm hạt nhân, không hề hay biết rằng chỉ vài phút sau, bàn tay của ông sẽ bị tàn phá bởi một nguồn năng lượng khổng lồ. Chuyện gì đã xảy ra? Bí mật nào được giấu kín sau câu chuyện này? Xin kính mời các bạn hãy cùng khám phá Hà Nội Incident. Bối cảnh của câu chuyện ngày hôm nay tại Viện Khoa học Vật lý Hà Nội, một đơn vị nghiên cứu hàng đầu tại Việt Nam, chuyên sâu trong lĩnh vực vật lý hạt nhân và các ứng dụng có liên quan. Được thành lập vào năm 1987 trên cơ sở là Phòng Vật lý Hạt nhân thuộc Viện Vật lý. Viện tập trung vào việc nghiên cứu các phản ứng hạt nhân do photon và neutron gây ra, phân tích vật liệu thông qua kích hoạt photon và neutron, đo huỳnh quang tia X. Khi ấy thì Viện vận hành hai máy gia tốc hạt. Chiếc đầu tiên được đưa vào sử dụng từ năm 1974. Chiếc thứ hai có tên là Microtron MT-17 được đưa vào sử dụng từ năm 1982. Chiếc đầu tiên thì đến những năm 90 đã phải ngưng hoạt động do thiếu phụ tùng. Đáng chú ý, đó chính là MT-17, được chế tạo từ năm 1973 tại Viện Liên hiệp Nghiên cứu Hạt nhân Dubna ở Liên Xô. Đến thời điểm năm 1992 khi xảy ra sự cố, nó đã là một chiếc máy có gần 20 năm tuổi đời. MT-17 có khả năng tạo ra neutron và tia X từ các electron được gia tốc lên đến 15 MeV. Khu vực đặt máy được thiết kế mô phỏng theo cơ sở tại Dubna, với các bức tường phòng gia tốc dày 1,8 m và hành lang dẫn vào phòng, được gọi là khu vực mê cung, có độ dày tường là 1,4 m. Tuy nhiên hướng dẫn sử dụng đi kèm máy chỉ có bằng tiếng Nga, gây ra một số khó khăn trong quá trình thiết lập và vận hành. Không có cuộc kiểm tra nào được thực hiện để đảm bảo hệ thống an toàn đã được lắp đặt đúng cách, cũng như là không có đánh giá nào với mức độ bức xạ bên ngoài phòng máy để kiểm chứng hiệu quả của lớp che chắn. Do nguồn tài chính bị cắt giảm, các nhân viên vận hành, những bậc cha chú của chúng ta, chỉ có kinh nghiệm giới hạn, chủ yếu dựa vào những kiến thức trước đây từ Liên Xô. Ngoài ra thì không có bất kỳ hệ thống giám sát bức xạ nào hoạt động liên tục để theo dõi mức độ phóng xạ trong khu vực Viện Vật lý. Trước khi đi vào chi tiết vụ tai nạn, chúng ta hãy cùng tìm hiểu sơ lược về cách mà máy gia tốc MT-17 hoạt động. Như đã nói ở trên, MT-17 là một máy gia tốc hạt có khả năng tạo ra tia X bằng cách gia tốc chùm tia lên mức năng lượng là 15 MeV và hướng chúng vào một tấm Wolfram dày 2 mm. Ngoài ra, nó cũng có thể tạo ra neutron bằng cách bắn phá chùm tia vào một mục tiêu là uranium. Một vấn đề đáng lo ngại là bảng điều khiển của máy không có khóa bảo vệ, nghĩa là ai cũng có thể khởi động mà không cần xác thực, trong khi tất cả các hướng dẫn chỉ có bằng tiếng Nga, khiến cho việc vận hành gặp rất nhiều khó khăn. Các mẫu vật có thể được đưa vào và lấy ra khỏi phòng gia tốc từ xa thông qua một ống nhựa rỗng kết nối với phòng đếm. Khi mà cần chiếu xạ, nhân viên sẽ điều chỉnh thủ công vị trí của mẫu vật trước mục tiêu là Wolfram hoặc uranium. Sau đó thì dùng khí nén để đẩy mẫu hoặc là thu hồi. Cái điều đáng báo động là không có bất kỳ thiết bị hẹn giờ hoặc hệ thống kiểm soát liều lượng nào để ngăn ngừa rủi ro. Thời gian chiếu xạ chỉ được ước lượng bằng chính đồng hồ đeo tay của người vận hành. Hệ thống đo mức phóng xạ chỉ có một máy dò đặt ở giữa những bức tường, nhưng mà lại không hề có thiết bị cảnh báo bên trong phòng gia tốc. Hệ thống an toàn lỏng lẻo là một trong những nguyên nhân lớn dẫn đến tai nạn. Không có khóa trên cửa phòng gia tốc khiến cho bất kỳ ai cũng có thể vô tình bước vào khi mà máy đang hoạt động. Nhân viên chỉ truyền miệng để báo cho nhau khi mà thí nghiệm đang diễn ra, thay vì có hệ thống cảnh báo tự động. Dù có biển báo phát sáng bên ngoài cửa phòng, nhưng mà kỳ lạ là cái việc đo lường mức bức xạ bên ngoài phòng chưa bao giờ được thực hiện, dẫn đến sự mơ hồ về hiệu quả của lớp che chắn bức xạ. Bên cạnh đó thì công tác đào tạo cũng rất là sơ sài. Nhân viên chỉ được tham gia các khóa huấn luyện ngắn hạn, không hề có chương trình hướng dẫn chuyên sâu về an toàn. Chính tất cả những yếu tố này đã tạo ra một môi trường làm việc thiếu tập trung và an toàn, đặt tất cả nhân viên vào nguy cơ tiềm ẩn. Vào một buổi sáng tưởng chừng như bình thường, ngày 17 tháng 11 năm 1992, tại Viện Khoa học Vật lý Hà Nội, một tai nạn phóng xạ nghiêm trọng xảy ra, trở thành bài học đắt giá về an toàn trong nghiên cứu hạt nhân. Nạn nhân là giáo sư Trần Đức Thiệp, khi đó đang giữ chức giám đốc viện, một nhà khoa học dày dặn kinh nghiệm nhưng mà đã vô tình rơi vào bi kịch chỉ vì một sai sót nhỏ trong quy trình an toàn. Sáng ngày hôm đó, giáo sư Trần Đức Thiệp cùng với nhóm nghiên cứu tiến hành chiếu xạ một mẫu quặng vàng bằng máy gia tốc MT-17. Mọi thứ ban đầu diễn ra rất suôn sẻ. Mẫu đầu tiên được chiếu xạ thành công. Tuy nhiên là khi đến mẫu thứ hai, một sai lầm định mệnh đã xảy ra.
Do hệ thống chiết xuất mẫu bằng khí nén không được sử dụng vào ngày hôm đó, giáo sư Thiệp quyết định tự điều chỉnh mẫu bằng tay của mình. Ông cúi xuống, đặt lại mẫu vật ngay trước tấm Wolfram, không biết rằng cánh cửa phòng gia tốc đang mở, một sai sót nghiêm trọng trong công tác an toàn. Cùng lúc đó, một trợ lý của ông không hề hay biết về việc giáo sư đã quay lại phòng máy, mới đi qua phòng điều khiển để lấy xà phòng theo yêu cầu của ông mà rửa tay. Trên đường đi, cô thông báo với người vận hành rằng thí nghiệm đã sẵn sàng. Vô tình kích hoạt quá trình chiếu xạ mà không kiểm tra kỹ càng giáo sư Thiệp đang ở bên trong. Vài giây sau đó, máy gia tốc được bật, tạo ra một chùm tia X cực mạnh chiếu thẳng vào bàn tay của giáo sư. Lúc này chỉ cách nguồn bức xạ khoảng từ 3 đến 30 cm. Ngay khi máy gia tốc hoạt động, một âm thanh lạ vang lên, dấu hiệu của việc magnetron đã khởi động. Tuy nhiên là giáo sư Thiệp không nhận ra ngay lập tức, bởi vì xung quanh ông có quá nhiều tiếng ồn từ các thiết bị đang hoạt động. Khi mà quay lại phòng thí nghiệm, người trợ lý nhìn thấy cánh cửa của phòng MT-17 mở toang, nhưng mà không thấy giáo sư đâu. Lo sợ có chuyện chẳng lành, cô mới chạy thẳng đến phòng điều khiển, ra lệnh là tắt máy ngay lập tức. Khi mà máy được tắt, người trợ lý và người vận hành chạy đến phòng MT-17 và phát hiện giáo sư Trần Đức Thiệp vẫn đang bình tĩnh điều chỉnh mẫu, hoàn toàn không hay biết rằng một trong những tai nạn bức xạ nghiêm trọng nhất lịch sử nghiên cứu hạt nhân của Việt Nam đã vừa xảy ra. Vài phút sau, ông cảm thấy hơi nóng ran ở tay và quyết định tự kiểm tra bằng máy quang phổ gamma, nhưng mà không phát hiện điều gì bất thường. Không ai ở trong nhóm nghiên cứu đánh giá đúng mức độ nghiêm trọng của sự việc. Thay vì dừng công việc và kiểm tra kỹ hơn, tất cả vẫn tiếp tục làm việc như bình thường. Thậm chí là giáo sư Thiệp vẫn về nhà sau ca làm việc mà không báo cáo lại với cấp trên. Phải tận 10 ngày sau đó, giáo sư Thiệp mới bắt đầu cảm thấy tay mình sưng và đau nhức dữ dội. Ban đầu ông nghĩ rằng đây là do viêm khớp, bởi vì trước đó ông đã mắc bệnh rồi. Ông chỉ ngâm tay trong nước muối ấm mà không hề hay biết rằng các tế bào mô ở tay mình đang bị phá hủy từng giây. Đến tuần thứ 2 sau sự cố, bàn tay ông sưng tấy nghiêm trọng, nhưng mà vẫn chưa chẩn đoán chính thức nào về việc ông đã bị phơi nhiễm bức xạ. Chỉ sau hơn 2 tuần, ông mới được nhập viện và lúc này các dấu hiệu hoại tử đã rất là rõ ràng. Các bác sĩ tại Trung tâm Bỏng Quốc gia xác định ông đã nhận một liều phóng xạ cực cao, ước tính khoảng từ 20 đến 80 gray, tùy vào thời gian thực tế mà bàn tay ông tiếp xúc với chùm tia X. Vì không được điều trị kịp thời, da và mô trong bàn tay bắt đầu hoại tử nhanh chóng. Ngày thứ 24 sau sự cố, ông gặp khó khăn trong việc cử động ngón tay. Ngày thứ 50, các bác sĩ cố gắng ghép da nhưng không thành công. Ngày thứ 127, IAEA, cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế đã vào cuộc và đề nghị cắt bỏ một số ngón tay để cứu vãn được tình hình. Ngày thứ 226, bàn tay phải của ông bị cắt cụt hoàn toàn bởi vì nhiễm trùng nặng. Mặc dù ca phẫu thuật thành công, nhưng mà 3 tháng sau đó, các dấu hiệu tổn thương xuất hiện ở bàn tay trái, buộc ông phải cắt thêm 2 ngón tay nữa. Do tình trạng ngày càng xấu, IAEA đã hỗ trợ chuyển giáo sư Trần Đức Thiệp sang Pháp để điều trị chuyên sâu. Tại đây, ông phải trải qua hơn 600 ngày điều trị, bao gồm nhiều ca ghép da và phục hồi chức năng, nhưng hậu quả để lại thì vĩnh viễn. Sau hơn 2 năm điều trị, ông trở về Việt Nam vào tháng 7 năm 1994 và tiếp tục công việc nghiên cứu. Tuy nhiên, hậu quả của sự cố đã thay đổi cuộc đời ông mãi mãi. Khi thời gian đã trôi qua, chúng ta hãy cùng nhìn lại một số sự cố hạt nhân khác. Nếu mà so với sự cố của Hisashi Oichi vào năm 1999 ở Nhật Bản, mức độ chiếu xạ của giáo sư Thiệp rất là thấp hơn rất nhiều, chỉ 80 gray so với 17.000 gray của Oichi. Tuy nhiên, cả hai đều có điểm chung là thiếu quy trình an toàn nghiêm ngặt dẫn đến hậu quả thảm khốc. So với sự cố Goiânia vào năm 1987 ở Brazil, khiến cho 4 người chết, rất nhiều người bị nhiễm xạ. Cả hai sự cố đều liên quan đến thiếu kiểm soát chặt chẽ đối với nguồn bức xạ. Nhưng mà vụ việc ở Goiânia ảnh hưởng đến nhiều người do sự phát tán phóng xạ cesium-137. Giáo sư Trần Đức Thiệp hiện giờ đã 76 tuổi, đã và vẫn là một trong những chuyên gia hàng đầu của Việt Nam về năng lượng nguyên tử. Ông vẫn rất là khỏe mạnh. Nói về giai đoạn khó khăn khi gặp tai nạn, giáo sư Thiệp đã bộc bạch. Thời điểm đó thật sự là đau đớn và khó khăn. Khi sức khỏe tương đối phục hồi dù chưa được lành lặn thì tôi đã quay trở về Việt Nam. Nhưng mà lúc đó cũng suy nghĩ mình sẽ đến cơ quan làm việc như thế nào khi mà không thể đi xe đạp hay xe máy được nữa. Tôi đã rất là băn khoăn, nhưng mà sau thì xác định mình không thể từ bỏ được ước mơ làm việc. Thời gian đầu, nhiều người cũng hỗ trợ đưa tôi đến nơi làm. Nhưng sau này thấy cần phải làm chủ được bản thân nên tôi đã nỗ lực tập luyện để đi được xe đạp và sau này thì là xe máy. Sau khi vượt qua được khó khăn, tôi tiếp tục con đường nghiên cứu bằng việc đăng ký các đề tài nghiên cứu cơ bản về vật lý hạt nhân. Khi mình đã đam mê rồi thì dù có bị vấp váp thế nào thì mình vẫn cương quyết theo đuổi. Tôi chưa bao giờ có suy nghĩ sẽ từ bỏ con đường này. Bây giờ có cho làm lại cuộc đời thì tôi vẫn lựa chọn con đường tôi đang đi.
Tóm lại là chỉ vì một sai lầm nhỏ trong quy trình an toàn, sự cố này không chỉ ảnh hưởng đến cá nhân ông mà còn là một lời cảnh tỉnh cho mọi cơ sở nghiên cứu hạt nhân trên thế giới. Thứ nhất, không được phép lơ là trong an toàn bức xạ. Thứ hai, không được đánh giá thấp hậu quả của phơi nhiễm phóng xạ. Và cuối cùng, không bao giờ bỏ qua các bước kiểm tra an toàn trước khi vận hành thiết bị hạt nhân. Giới khoa học gọi sự kiện này là Hà Nội Incident và cũng là thảm kịch hạt nhân chấn động nhất Việt Nam, nhưng mà cũng là một bài học sống còn trong lịch sử an toàn hạt nhân của đất nước ta. Có lẽ là khi xem đến đây thì bạn đang tò mò ai là người nhiễm phóng xạ kinh hoàng nhất mọi thời đại. Thì đó chính là câu chuyện về Hisashi Oichi, một nhà khoa học đáng thương người Nhật Bản. Video full về câu chuyện ám ảnh về Hisashi Oichi đang hiện ra ngay bên cạnh đây. Kính mời các bạn hãy cùng nhấn vào và xem ngay lập tức.